Thưa quý vị khán giả, vừa qua tại Mỹ, huyền thoại âm nhạc Stevie Wonder đã mang đến cho người dân thủ đô một đêm nhạc đáng nhớ bằng một loạt những ca khúc đã đi cùng tên tuổi của ông trong suốt nhiều thập niên qua. Khán giả tham gia đêm nhạc của Stevie Wonder tại Washington DC không riêng gì những người cùng thế hệ với ông mà còn có cả những thế hệ trẻ. Tất cả cùng hòa mình cùng Stevie Wonder mỗi khi ông cất lên những bài hát như Sir Duke, I Wish. Trên đường đi làm, tôi nghe radio thông báo Stevie Wonder sẽ có đêm nhạc tại trung tâm mua sắm này, nên tôi đã đến đây. Thế hệ nào cũng biết Stevie Wonder. Trong đó có đứa con gái 7 tuổi của tôi. Nó thích hầu hết những ca khúc của Stevie Wonder. Thông điệp trong các ca khúc của Stevie Wonder luôn phù hợp với mọi lứa tuổi và mọi quốc gia. Sau Washington DC, Stevie Wonder sẽ có đêm nhạc tương tự tại Philadelphia và New York.